có những cái vị này nè mới có cái sân khấu tuồng cổ ngày hôm nay. Các con diễn nè, các con hát nè, các con múa nè, các con vũ đạo. Nhớ mấy vị này, Vinh là người Việt Nam. Vinh không phải là chi nhánh của ông Trung Quốc, Vinh là cải lương tuồng cổ Việt Nam. Yêu quê hương thượng trường tồn vì Nam Quốc, thân trai chí tan bồng mai này dù vui thân lứa tăng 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 tăng. Chào mừng quý vị đã trở lại với Trăm Năm Sân Khấu, một chương trình nằm nuôi dưỡng tình yêu của chúng ta dành cho các loại hình nghệ thuật của dân tộc. Và trong số podcast hôm nay, chúng tôi vinh dự chào đón nghệ sĩ Bạch Long. Trước tiên chào cháu Bình. Dạ. Và xin chào quý vị khán giả đang xem chương trình. Con rất là vinh dự được chào đón chú, và chú con phải nói một chút cho quý vị khán giả biết về chú. Đó là chú sinh ra trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật, đúng không ạ? Thân sinh của chú là nghệ sĩ nhân dân Thành Tôn, là rất là nổi tiếng ở loại hình nghệ thuật hát bội. Rồi chú thì thành danh với loại hình nghệ thuật cải lương, và sau này thì chú cũng được quý khán giả biết đến qua sân khấu kịch nói nữa. Thì con muốn dẫn vào cái tấm vé này. Đây là một cái tấm vé giao lưu cải lương tuồng cổ Việt Nam và triều kịch Quảng Đông Trung Quốc. Con muốn hỏi chú một chút về chữ cải lương tuồng cổ này, vì khán giả hiện nay có rất là nhiều những cái mặc định mà nhầm lẫn, là cải lương tuồng cổ, rồi cải lương Hồ Quảng, rồi cải lương lịch sử, rất là nhiều những cái khái niệm như vậy. Thì không biết thì theo chú thì cái khái niệm nào mà nó mới đúng ạ? Nếu mà bây giờ hôm nay chú cháu mình ngồi đây để nói chuyện về cải lương, thì chú cũng sẽ nói cho cháu và tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình biết được cái bộ môn nghệ thuật cải lương tuồng cổ nó xuất thân từ đâu ra, và nó được khẳng định trong lòng quý vị khán giả cho đến ngày hôm nay. Thì phải nói là dòng họ đúng, dòng họ của Bạch Long là một cái dòng họ 4 đời đi làm nghệ thuật. Nữ nghệ sĩ Quỳnh Mai là em ruột của cố nghệ sĩ Minh Tơ. Thì cố nghệ sĩ Minh Tơ là cha ruột của cố nghệ sĩ nhân dân Thanh Tòng. Tức là giữa Bạch Long và anh Thanh Tòng cũng có dòng họ bà con với nhau, là cô cậu. Thì Bạch Long là kêu sư phụ Minh Tơ là đúng là cậu ruột đó, cậu. Rồi anh Thanh Tòng gọi mẹ của Bạch Long là cô Bảy, bởi vì mẹ là thứ Bảy. Thì nó có một cái dòng họ dây mơ rễ má với nhau. Thì đúng là xuất thân của bên dòng họ của Bạch Long là bên anh Tòng thì kêu ông nội, nhưng mà Bạch Long phải gọi là ông ngoại. Vĩnh Xuân Bào Thắng. Tức là ông Vĩnh Xuân Bào Thắng là ngày xưa là dòng họ của Bạch Long là đi hát bội. Cậu Minh Tơ cũng hát bội. Còn ba Long là rể thôi. Cố nghệ sĩ nhân dân Thành Tôn là rể của Vĩnh Xuân Bào Thắng. Thì nó có như vậy. Năm 1954 là thời điểm cải lương đang phát triển. Thì cải lương có hai trường phái. Trường phái thứ nhất là trường phái của bác Nam Châu, là trường phái hiện đại. Cải lương hiện đại tức là mặc đồ Tây diễn. Rồi thậm chí bác Nam Châu cũng có diễn tuồng Pháp, như Hamlet thì bác chữa viết lại là Hàm Lệ Thái Tử. Đó là trường phái của bác Nam Châu, là cải lương hiện đại, mặc đồ xã hội hát. Rồi có một cái trường phái là hát tuồng cổ, là trường phái của cố nghệ sĩ nhân dân Phùng Há. Thì bên dòng họ Bạch Long mới qua đoàn Phụng Hảo, đoàn cải lương Phụng Hảo là của bà Bảy Phùng Há. Tức là học cái nghề bên cải lương Phụng Hảo. Thì lúc đó thì trường phái của má Bảy Phùng Há, thực ra thì trong giới gọi má Bảy, chứ thật ra đúng là Bạch Long hay gọi bằng bà lận. Tại vì Bạch Long xem bà như là một bà tổ sáng lập ra cái bộ môn nghệ thuật cải lương tuồng cổ. Tại vì chính bà, ngày xưa là chính bà đích thân bà đi học của bác Mười Bửu, của ông Mười Bửu về cải lương, hồi xưa là gọi là cải lương tuồng Tàu. Thì má Bảy Phùng Há nổi những cái vai Lữ Bố, rồi
Cố nghệ sĩ nhân dân Bảy Nam là nổi tiếng vai Lý Nhu. Rồi nghệ sĩ nhân dân Kim Cương là nổi tiếng điêu thuyền. Đó tức là các vị đó là ngày xưa đã nổi tiếng những cái vai mà của bộ môn nghệ thuật cải lương tuồng tàu rồi. Để con tóm gọn lại một chút cho quý vị khán giả hiểu một chút về mặt lịch sử á, tại vì có lần cô Kim Cương cũng có đến và nói về cái lịch sử này, là cải lương á, là khởi thủy á, mình phải nói là từ đờn ca tài tử. Đờn ca tài tử xong rồi mới bắt đầu có ca ra bộ, rồi bắt đầu mới ca thay phiên. Ca thay phiên là bình thường là một người ca, thì bây giờ bắt đầu có hai người là đối đáp với nhau. Rồi sau đó mới có cái bản Dạ Cổ Hoài Lan ra đời, và nó là bài tổ của câu vọng cổ đó. Sau đó cải lương bắt đầu tiếp thu một cái loại hình nghệ thuật, đó là hát bội, và chúng ta bắt đầu có cải lương tuồng cổ như là chú Bạch Long vừa phân tích đó. Thì khi mà má Bảy Phụng Há và cô Năm Phỉ đi qua Paris để dự cái hội nghị đấu xảo đó, thì chúng ta hát cái vở cải lương tuồng tàu, là vẫn hát cái lữ bố hí điêu thuyền này kia nọ, và rất là được đón nhận. Thì theo cái dòng lịch sử thì nghệ sĩ nhân dân Nam Châu mới khai sinh ra một cái trường phái là Thật và Đẹp, mới tạo ra một cái đoàn Việt kịch Nam Châu, và bắt đầu hát những cái tuồng xã hội, và những cái diễn viên ở trên sân khấu là mặc đồ như là diễn viên điện ảnh vậy đó. Thì có hai cái trường phái, và xin mời chú nói tiếp về cái trường phái tuồng cổ ạ. Cái trường phái tuồng cổ đó có lý do gì? Năm 1979 tức là sau khi đất nước giải phóng thống nhất Nam Bắc một nhà, thì tới năm 1979 thì Bạch Long có tham dự một cái buổi hội thảo nghiệp vụ âm nhạc cho sân khấu cải lương. Thì được cố giáo sư Trần Văn Khê mới phân tích là loại hình nghệ thuật cải lương là một loại hình nghệ thuật tổng hợp, tức là nó vay mượn kịch bản, có thể mình hát tuồng của Trung Quốc, có thể hát tuồng của Thái Lan, có thể hát tuồng của Ấn Độ, hát tuồng Campuchia đại khái, giống như đoàn Trần Hữu Trang đã từng hát nàng Seda ví dụ. Thì là một cái loại hình nghệ thuật tổng hợp, tại vì cái cải lương nó không được thống nhất, tiếng nói của nó không bằng cái hát chèo, nó không bằng hát bội. Ví dụ cái tiếng nói hát bội là âm nhạc, nghe cái biết hát bội liền, nghe tiếng nói của hát chèo là cái âm nhạc, nghe cái biết hát chèo liền. Thì cái ông cải lương này thì ổng chỉ có cái đờn ca tài tử, giọng cổ ba nam sáu bắc thôi, thì ổng sẽ đi vay mượn, ông đi học đó. Ông sẽ vay mượn những cái âm nhạc nước ngoài. Ví dụ ông hát tuồng Thái Lan thì đương nhiên ông phải vét nhạc Thái Lan vô. Ông hát tuồng Trung Quốc thì ông phải vay mượn tuồng nhạc của Trung Quốc vô. Thì sau đó mới thành Việt Nam hóa. Thì bây giờ Bạch Long nói lại về cái lịch sử của tuồng cổ ra đời. Tức là sau khi năm 1954 cải lương phát triển, nhiều đoàn, mỗi đoàn có hình thức của đoàn đó. Dù cải lương Hương Mùa Thu thì ca múa nhạc kịch, cải lương Kim Trung thì sẽ hát những vở kiếm hiệp. Ví dụ như Đồ Long Đao, ỷ Thiên Kiếm. Tức là đoàn Kim Trung 1, Kim Trung 2, Kim Trung 3 là chuyên hát về kiếm hiệp, Kim Dung, mà cũng tác phẩm cũng từ Trung Quốc. Đặc biệt đoàn cải lương Phụng Hạo sẽ hát Tam Quốc Chí. Đó, đặc biệt là cái chỉ có đoàn này là hát Tam Quốc Chí thôi, nhưng là chỉ có mang tên là cải lương Phụng Hạo. Rồi sau đó các cậu của Bạch Long, cậu Khánh Hồng, cậu Minh Tơ, cậu Đức Phú, nghệ sĩ Giang Thành Tôn, nữ nghệ sĩ Bảy Sự mới đi qua đoàn Phụng Hảo học nghề, thọ giáo đoàn Phụng Hảo, thọ giáo của đoàn của cố nghệ sĩ nhân dân Phụng Hả. Học được 3 năm thì bắt đầu mới đoàn đông diễn viên quá, thì những nghệ sĩ mà tiền bối của bên Bạch Long á thì không có đất dụng võ, mới xin rời đoàn Phụng Hảo, mới chạy về thành lập đoàn Khánh Hồng, Minh Tơ. Thực ra thì lúc đó chưa có cái tên cải lương tuồng cổ đâu, các cậu mới đặt là cải lương tuồng tàu. Thì khi đó đài truyền hình Việt Nam băng tần số 9 của xã hội Sài Gòn trước mới mời đoàn lên quay truyền hình hàng tuần, tối thứ Tư sẽ có một cái chương trình cải lương đặc biệt. Thì lúc đó để cải lương tuồng tàu. Thì thật ra mấy ông các vị giám đốc của đài truyền hình thời trước á có góp ý với các bậc tiền bối của bên Bạch Long là các anh đừng nên để cái chữ cải lương tuồng tàu, tại vì các anh còn hát lịch sử Việt Nam. Các anh cũng có thể hát Trọng Thủy Mỹ Châu, các anh có thể hát Lưu Bình Dương Lễ, mà các anh để cải lương tuồng tàu thì nó không hợp tình hợp lý.
mấy bác mấy chú bậc tiền bối của bên Bạch Long mới về họp lại sau cái cuối cùng nó lòi ra chữ cải lương Hồ Quảng. Mới đừng có để tuần tàu tự nhiên không hiểu sao lại nó thành chữ cải lương Hồ Quảng. Cái tới năm 1975 đất nước giải phóng thì Nam Bắc một nhà. Lúc đó thì đoàn Hồ Quảng Khánh Hồng Minh Tơ ngưng biểu diễn một thời gian lâu, bắt đầu cố nghệ sĩ nhân dân Thanh Tòng mới xin giấy phép Sở Văn hóa cho đoàn được hoạt động trở lại. Thì lúc đó thì có hoạt động lại, hoạt động ngày 1 tháng 9 năm 1975. Thì lúc đó thì vẫn hoạt động như cái vở mang tính chất tuần tàu. Có một cái giai đoạn thì Sở Văn hóa mới yêu cầu là đoàn bỏ chữ cải lương Hồ Quảng đi. Tại vì mấy anh phải diễn tuồng Việt Nam, lịch sử Việt Nam thì bắt đầu có suy nghĩ nát óc không biết tìm ra cái từ gì, thì nhờ chú Năm Triều là soạn giả Mai Quân, chú mới đề nghị nên để chữ cải lương tuồng cổ. Tức là gì? Cải lương tuồng cổ thì các anh sẽ được rộng cái nghĩa hơn, có thể hát tuồng cổ Thái Lan, có thể hát tuồng cổ Trung Quốc, có thể hát tuồng cổ Campuchia, có thể hát tuồng cổ Ấn Độ, thì nó cái đó nó hay hơn là cái chữ cải lương Hồ Quảng. Mình cắt nghĩa một chút cho quý vị hiểu cái chữ Hồ Quảng. Hồ á, theo nhiều tài liệu nghiên cứu á, nó chính là hò, còn Quảng ở đây á, có nghĩa là Quảng Đông. Vậy thì cái cải lương Hồ Quảng á, có vẻ như là nó muốn nhấn về cái phần âm nhạc, đúng không chú? Có nghĩa là mình vay mượn những cái âm nhạc của Quảng Đông ở Trung Quốc. Vậy thì xin hỏi chú là có phải sự thật là cải lương Hồ Quảng như cái cách gọi cũ nó bê nguyên si tất cả những cái bài của Trung Quốc hay không, mà không có cái gì của mình hay không, mà mình phải gắn với lại cái chữ đó suốt một cái thời gian dài như vậy? Thực ra là vậy. Lúc đầu tiên mà các bậc tiền bối của bên Bạch Long mà đi qua học bên cải lương Phụng Hảo á, thì đúng có vay mượn một số bài của Trung Quốc. Những cái bài của Trung Quốc là gì nè: Phảnh Phá, Sách Sủi. Ví dụ tan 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 thầm thi mạng thi công bao bộ, sức trận tiền Tô Đạt Liêu Hà Ban, thành thành thanh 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 khâm thừa ngôn xoay mẫu ban hà truyền, kim dưỡng tử luôn sinh lánh lình. Rồi Sách Sủi, rồi thắt cọt sang tung sang đánh chiến trường ấy là mộ hùng anh, dù thân có tác nguyện cam đành, nguyện một lòng phò ta tông hà ban. Đó, tức là lúc đầu có vay mượn một số bài của Trung Quốc. Nhạc Trung Quốc khác nha, nhạc Đài Loan khác nha. Tức là lúc đầu nhạc Trung Quốc kinh kịch, tại vì mình mượn tác phẩm của người ta diễn mà. Ví dụ như đoàn Minh Tơ diễn Trảm Định Ân, Thần Nữ với Ngũ Linh Kỳ, đương nhiên phải vay mượn một số bài của kinh kịch Trung Quốc. Ví dụ như nãy Long mới trình bày là Sách Sủi, Phảnh Phá, Vị Hoàng, Chúng Bản. Rồi tới thập niên 60 nó có một cái loại hình nghệ thuật mới của Đài Loan, tức là điện ảnh Đài Loan du nhập qua Việt Nam. Phim Lương Sơn Bá Chúc Anh Đài. Thì cái âm nhạc của cái phim đó hoàn toàn là âm nhạc Đài Loan, nó hiện đại hơn cái nhạc của kinh kịch Trung Quốc như hồi nãy Bà Lâm trình bày. Thì cậu Đức Phú là người em thứ 10 của trong dòng họ Vĩnh Xuân Bầu Thắng mới đi qua rạp hát Cine Đại Nam xem. Cậu mới nghe những cái âm nhạc đó, cậu mới lấy, rồi cậu mới viết một cái vở tuồng Lương Sơn Bá Chú Anh Đài. Nhưng mà cậu lấy 50% âm nhạc của Đài Loan, 50% âm nhạc của cậu. Tức là thập niên 60 là cậu đã sáng tác âm nhạc Việt Nam phối hợp với âm nhạc Đài Loan, để cho đến ngày hôm nay quý vị khán giả đã xem qua Vũ Linh, Đại Linh diễn Lương Sơn Bá chúng này, quý vị rất là thích, rất là yêu quý. Quý vị ngộ nhận, quý vị nói trời ơi, nhạc Hồ Quảng hay quá. Những cái bài Vũ Linh hát quý vị khen hay, mà quý vị ngộ nhận là bài đó của Đài Loan. Nhưng thực ra để Bạch Long trình bày cho quý vị nghe, để quý vị phân biệt được cái nào của Việt Nam và cái nào của ông Đài Loan. Ví dụ một cái cảnh Lương Sơn Bá đến cầu hôn chú Anh Đài: hôm nay huynh đến đây cầu hôn muội. Thì chú Anh Đài bảo là Lương huynh ơi, đã trễ rồi. Lương Sơn Bá hỏi trễ sao?
thì chú Nài nói là cha em đã bắt em gả cho Mã Văn Tài. Lương Xuân Bá mới tức lên, không đành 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 đành. Ba sinh đã lấy giới duyên tình về lứa đôi, đành qua không sao đành chia đôi mình. Câu thì ước trước kia theo làn khói bay bạc rồi. Anh Đại ơi, mấy câu thề đang với anh nhớ hoài. Lương quên hỏi suốt kiếp duyên tình của chúng ta, có thế thôi xin hẹn kiếp sau này. Duyên tình của chúng ta tơ hồng vẫn buồn ràng, tình ta thế thôi từ đây. Chớ phụ anh Thưa quý vị, bài đó là của Đài Loan. Bài đó là của Đài Loan, Đức Phú lấy tới bài của Việt Nam. Ngài lên xe cưới ta từ ly buồn mình hợp duyên rồi, mưa nhỏ đây đưa số phận là kiếp người thế thôi. hôm kia còn yên vui ta ra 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 ra, hôm qua còn quá tươi ta ra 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 ra, hôm nay buồn đau thương, hôm nay sầu ước mi tuôn tràn lan tành đanh đanh da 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 đanh. Thời thốt hết giấc mơ tan chỉ mang theo u buồn, ta ra ra đi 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 đi, dân luyến ai sao vĩnh biệt, tình đôi ta cách xa, đời là do phận số đành chia tay hỡi em. Thưa quý vị, cái bài đó là của nhạc sĩ Đức Phú sáng tác, ông lấy từ giai điệu bolero Việt Nam. Đó, thành ra khi quý vị nghe, quý vị đi ngộ nhận là bài đó của Đài Loan, nhưng thật ra tại ông ấy, ông Đức Phú ông viết, ông để vô nhưng mà cái tích của tuồng Tàu. Chứ thật ra là Đức Phú ngày xưa đã sáng tác 50% nhạc của Đức Phú, 50% của nhạc Đài Loan để vô trong cái tuồng Lương Xuân Bá Chuyên Đại. Thì ngoài cái bài đó ra còn có thêm những cái bài bản nào của Việt Nam nữa? Thực ra ông đã làm cái sự phát triển âm nhạc á, từ hồi xã hội chế độ trước rồi. Bằng chứng là lúc ông làm trong hãng đĩa Việt Nam đó, thì có những cái vở tuồng Tàu, Sở Vân Cứu Giá nè, Lưu Kim Đính nè, thì hoàn toàn âm nhạc của Đức Phú không có lọt một bài nào mà của Tàu hết. Ví dụ Bạch Long nói ví dụ cái vở Bao Công Vô Là Gạch đi, hoàn toàn âm nhạc của Đức Phú không. Nội cái cảnh mà Bạch Long nhớ lúc mà xuống Diêm Dương á, ông Thanh Tuấn ca trần gian từ giả xuống cõi âm tỳ, khi nghe phán quan ban án tôi tình. Rõ ràng là cái âm nhạc đó không phải là của Tàu, không phải của Đài Loan. Nguyên cái vở tuồng đó tích thì tích Tàu, nhưng hoàn toàn âm nhạc ngoài giọng cổ Khóc Hoàng Thiên, Ba Nam Sẽ Bắc rồi không nói, nhưng mà tân nhạc là hoàn toàn của Đức Phú không. Rồi Bạch Long ví dụ nha, một cái vở tuồng lịch sử Việt Nam nè, Câu Thơ Ngựa. Anh tài trong thời chiến, thề nguyên dương cao chí hùng, dầm ngang phong sương trắng ngày, yêu quê hương thường trường tồn vì Nam Quốc. Thân trai chí tan bồng mai này, dù vui thân lứa tăng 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 tăng. Tức là ông lấy từ âm nhạc bolero Việt Nam, ông mới phối thành cái giai điệu nó như vậy. Giống như bây giờ ngày xưa đó, cải lương tuồng Tàu của chú diễn ấy, là sử dụng bộ gõ trống quảng không à. Ví dụ xuất trận là tít tít cha cha tung tung cha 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 tin tin cha cha tung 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 cha. Qua lịch sử Việt Nam, Đức Phú sáng tác bằng âm nhạc. Ví dụ xuất trận đan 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 than đan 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 than than đan
múa bộ than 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 rin đinh than than tinh than, tức là cũng cái bộ trụ vậy, nhưng mà hồi xưa lại dùng trống quản, thế sang sang tung tung sang mượn giai điệu của Trung Quốc, bây giờ không có mượn giai điệu đó nữa, mà bằng âm nhạc của Việt Nam, than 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 rin đinh than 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 than. Tức là Đức Phú đã làm trước thời trước rồi, sau này mới lấy cái đó để vô âm nhạc tuồng lịch sử Việt Nam. Nhưng mà có cái này nè, hồi xưa anh Thanh Đồng còn sống thì Bạch Long có tâm sự với anh Thanh Đồng, nói là dòng họ mình có công nhưng mà có tội. Cái tội là không phân biệt âm nhạc với nhau. Ví dụ bây giờ cái lúc mà anh Năm với cậu Mười, hai người đã hợp tác với nhau, đã làm nên cái âm nhạc đặc biệt dành cho riêng cải lương tuồng cổ, là qua vở Câu Thơ Yên Ngựa, qua cái Bảo Táp Nguyên Phong, qua cái Nữ Tướng Bùi Thị Xuân, qua những tuồng lịch sử, anh đã có âm nhạc riêng cho sân khấu tuồng cổ. Cái bắt đầu cái thời mà video cải lương, cái anh lại lười, anh không phân biệt cái nhạc đó, anh lấy cái nhạc đó anh gắn qua Chung Vô Diệm, anh gắn qua những cái tuồng Tàu không à. Rồi cái bây giờ anh nói cái âm nhạc đó của Việt Nam không ai tin. Anh nói âm nhạc của Việt Nam không ai tin, nói tôi mới coi tuồng Thần Nữ Yên Vũ Liên Kỳ, tôi thấy cũng có cái bài tăng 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 tăng, thì sao tôi tin mấy cái đó của Việt Nam? Cái đó là cái chết của mình đó Năm. Tức là anh với cậu Mười đã sáng lập ra cái loại hình âm nhạc này để dành cho tuồng cổ Việt Nam. Thì sao anh không giữ cho nó, để riêng cái đó, đừng có đẩy qua bên thằng tuồng Tàu. Anh đẩy qua đây, bây giờ anh nói của anh không ai tin. Có nghĩa là ban đầu á, mình đúng là có vay mượn tuồng Tàu thật, có vay mượn. Không những vay mượn về mặt âm nhạc mà còn vay mặt về kịch bản nữa. Nhưng mà sau thời gian á, thì các vị tiền bối của chúng ta đó bắt đầu cũng ý thức được rõ rằng đã đến lúc chúng ta phải có một cái gì đó của chúng ta. Thế là bắt đầu tạo ra những cái tuồng nhạc của Việt Nam và kịch bản của Việt Nam luôn. Thí dụ như Bảo Táp Nguyên Phong là nó nói về cuộc kháng chiến chống Nguyên Mông lần thứ nhất của Trần Thủ Độ đó. Của Trần Thủ Độ và Trần Cảnh đó. Thì đó là một tuồng là hoàn toàn Việt Nam, đúng không ạ? Nhạc Việt Nam mà kịch bản của Việt Nam luôn. Nhưng vì chúng ta thiếu một cái động tác, đó là chúng ta không có đứng ra chúng ta nói nè đây là của Việt Nam nha. Và lâu dần thì khán giả đang có một cái sự nhầm lẫn và vô dần. Đây là lúc mà chúng ta phải xác định rất là rõ là cần phải trả lại những cái tuồng đó với là cái tên là cải lương tuồng cổ hoặc là cải lương lịch sử, thay vì chúng ta cứ gọi chung gom lại là cải lương Hồ Quảng hết, đúng không? Thực ra chú Bạch Long thích cái chữ cải lương tuồng cổ hơn. Thiệt. Tại vì hôm nay Bạch Long có đi giao lưu với đoàn ca kịch Quảng Đông Trung Quốc á. Cái tự nhiên mình thấy mình hãnh diện cái chữ cải lương tuồng cổ Việt Nam đó. Đây đó mình rất là hãnh diện. Và cải lương tuồng cổ Việt Nam và triều kịch Quảng Đông Trung Quốc có nghĩa là mình phân định rất là rạch ròi. Chúng tôi có cái của chúng tôi và chúng tôi giao lưu với cái của bạn, đúng không? Đúng rồi. Giống như Bình Long rất là hãnh diện, như bây giờ hỏi Bình nè, giờ tự nhiên cải lương Hồ Quảng Việt Nam, rồi giao lưu với Quảng Đông, triều kịch Quảng Đông Trung Quốc. Cái gì như mình thấy cái chữ tuồng cổ á, nó phân biệt rõ ràng tôi là người Việt Nam, tôi hát cải lương Việt Nam, đồng ý tôi có giao lưu thì tôi phải hát tuồng của bạn. Nhưng các bạn nhìn đi, nghe đi, âm nhạc của tôi là giọng cổ, khóc Hoàng Thiên, Xuân Tình, Sạn Xê. Nhưng mà âm nhạc tôi là tân nhạc của nhạc sĩ Việt Nam sáng tác. Không có gì của bạn, chỉ có mượn kịch bản của bạn. Nó rõ ràng. Nói chữ Hồ Quảng đó, thì chúng ta không thể không nhắc đến cố nghệ sĩ Vũ Linh.
là một nghệ sĩ đã rất là nổi tiếng với lại những cái vở diễn, thí dụ như là Tiết Đinh Sang, Tiết Nhân Quý, những cái vở mà chúng ta vẫn ngày xưa mà chúng ta gom hết vào Hồ Quảng á, thì những cái bài hát đó, giai điệu của nó nghe rất là kiểu mình nghe mình muốn nhún nhảy, và vũ điệu cũng rất là đẹp. Thì nhân dịp này á, thì xin chú Bạch Long cũng minh định cho quý vị khán giả là trong những cái bài mà mọi người cứ mặc định là của Trung Quốc á, thì cái bài nào là của Việt Nam trong những cái vở mà của chú Vũ Linh diễn? Như Bình vừa nhắc tới anh Vũ Linh, thì phải nói nè, những cái vai diễn mà để đời cho anh Vũ Linh mà nổi tiếng ở Việt Nam hoàn toàn là tuồng của Đức Phú. Ví dụ Lương Sư Bá Trên Đài là cũng ông Đức Phú ông viết. Rồi Sa Phu Đi Sứ, anh Vũ Linh nổi tiếng đầu tiên là vở Sa Phu Đi Sứ. Tại sao anh nổi? Có một cái đoạn ảnh hát với Thanh Thanh Tâm. Cái bài này do nhạc sĩ Đức Phú viết chứ không phải là của Trung Quốc. Tiếng đàn điệu buồn thấy lòng xạc xào, lòng buồn như mơ. Nàng đưa ta đến đâu thấy thương ôi nhiều quá. Tiếng đàn sướng nói về đời sống dân yên, cuộc đời thì ti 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 ta ti ti. Ngày mà tôi lên đường nhạc nàng xin nhớ hoài, lòng ghi nhớ chân tình về bao niềm thương nhớ mãi không nguôi. Đó, cái bài đó là của Đức Phú sáng tác. Đức Phú viết ra cho Vũ Linh hát trong cái tuồng Sa Phu Đi Sứ. Hoàn toàn cái bài đó không phải là của Trung Quốc, và cũng không phải của Hồng Kông, mà cũng phải của Đài Loan, nhạc sĩ Việt Nam sáng tác. Thì mình cũng phải nói rõ ra như thế này là Hồ Quảng thì nhạc hay thiệt, nhạc Đài Loan cũng hay thiệt, nhưng mà bên cạnh những cái hay của nước bạn thì mình cũng có sáng tạo ra những cái hay của mình. Nhưng mà rất tiếc là mình không có một cái cơ hội như hôm nay để mình nói ra, để mình khẳng định đâu cái gì là của mình và cái gì là của bạn. Đó, thì cái nào của bạn thì mình nói của bạn, nhưng cái nào của mình thì cũng đến lúc là mình phải phân định rõ ràng của mình, để một thời gian sau kẻo người ta mặc nhiên tất cả mọi thứ đều là của bạn hết thì cũng thiệt thòi cho mình. Mà nếu mình nói cái của bạn là của mình thì cũng thiệt thòi cho bạn. Nên là rất là cảm ơn chú ngày hôm nay đã đến đây và cho tụi con một cái sự minh định. Thì mình nói tiếp về nhạc sĩ Đức Phú, là cái người có cái công rất lớn khuếch trương cái nghệ thuật cải lương tuồng cổ của mình đó. Không chỉ là sáng tạo ra những cái bài mới dựa trên những cái giai điệu bolero được cải biên, ông còn làm mới những cái bài lý, những cái bài dân ca của mình, đúng không chú? Đúng vậy. Mà chú nói khi đó là đoàn Minh Tơ dựng một cái vở tuồng Câu Thơ Yên Ngựa, tức là nói về Lý Thường Kiệt. Cố nghệ sĩ Nhân Dân Thanh Tòng mới bàn với cậu Đức Phú là hoàn toàn âm nhạc Việt Nam hết, từ vũ đạo múa cho đến ca cũng vậy, sẽ lấy những bài lý phối thành tân nhạc. Ví dụ một cái đoạn Lý Đạo Thành xử án Thuận Dương, thì bà Ý Lan xin tội cho Thuận Dương, ông Lý Đạo Thành tức lên thì ông mới ca cái bài lý. Cái bài đó là bài Lý Cây Bông. Nhưng mà tại vì ông Đức Phú ông sẽ phối theo cái kiểu của cái lương tuồng cổ để cho nghệ sĩ Thanh Tòng múa. Thì ví dụ như bà Ý Lan nói quan tệ chấp ta xin ngài mà, thì Thanh Tòng mới nói gương xưa chạy nước thành dẹp tình duyên, ta lo việc chung đi đâu đây, từ ý ta thả Thượng Dương toàn dân đau đi cùng, bao thảm họa tóc tàn ngoại bang lớn sang điện, ta phải đứa vàng cầu nương nước đừng lại chuyến đồng thần từ Việt. Tức là khi nghe quý vị sẽ ngộ nhận tưởng là nhạc Trung Quốc, nhưng mà nghe kỹ cái đó bài Lý Cây Bông. Nhưng mà tại vì Đức Phú ông phối theo cái kiểu cho cố nghệ sĩ Nhân Dân Thanh Tòng múa vũ đạo, ông hất tay gió, ông vuốt cái đầu thì nó mới hợp với phong cách của tuồng cổ Minh Thơ. Ví dụ cái tuồng Nữ Tướng Bùi Thị Xuân, ông Trần Quang Diệu vô ông tỏ tình với bà Bùi Thị Xuân,
thì ổng sẽ vô cái bài Trăng Thu Dạ Khúc, rồi bà kia mới vô giọng cổ. Thì cái cách xử lý của nhạc sĩ Đức Phú, ông phối tân nhạc tha ra đan tan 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 tình tan tum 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 ti ra đây tum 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 ta tan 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 tan. Xuân ơi đã mấy mùa qua thành tan tan tan, nước chảy trên cầu, lòng anh chợt thấy vấn vương, muốn đau tâm sự cùng ai yến quanh. Đó là ông phối tân nhạc, nghe mới là mình tưởng bolero nhưng mà thật ra Trăng Thu Dạ Khúc. Dạ. Con nghĩ là sau cái buổi hôm nay á, khi mà quý vị khán giả nghe lại những cái âm nhạc ở trong các cái vở cải lương tuồng cổ á, chắc là quý vị sẽ để ý hơn những cái này. Xin chú nói thêm một chút nữa là về mặt nhạc cụ. Nhạc cụ của Hồ Quảng khác và nhạc cụ của cải lương tuồng cổ khác. Cái âm nhạc thì như chú đã trình bày rồi, còn cái nhạc cụ mình đánh á, nó có khác không chú? Có khác. Dạ. Ví dụ ngày xưa nhạc cụ của bên Hồ Quảng á, những cái âm nhạc, cái cây đàn á là của Trung Quốc hết. Yeah. Ví dụ tam thập lục, đờn tỳ bà, đờn cò, kèn lá. Yeah. Nó hoàn toàn nó khác hơn cái bên đây. Bên đây là nhạc sĩ Đức Phú sử dụng bằng âm nhạc hiện đại, saxo, violon, trống tay, ọt, đàn bass. Hồi đó Bạch Long nhớ có một cái tuồng cải lương Thất Tinh Mai, thì cái bài Thông Mai, tác giả là viết 2 bài Thông Mai, thì bài đầu Đức Phú cho ban nhạc Tàu chơi, thì cái âm nhạc Trung Quốc là ngày xưa vua Đức Thành Thang, rồi xong cái đoạn sau Đức Phú chơi bằng dàn nhạc tân hiện đại. Cái giai đoạn đó con nhớ, nếu con lầm con nhớ là cái giai đoạn mà bùng nổ một cái loại hình gọi là tân cổ giao duyên, đúng không? Đúng rồi. Dạ. Thì nhạc của Quảng là vẫn là ngũ cung, tất cả các cây đàn là đánh theo ngũ cung hết. Nhưng mà khi mà mình đánh tân cổ giao duyên á, thì mình có kết hợp thất cung, có nghĩa là nhạc của phương Tây, mà bắt đầu đó có piano rồi, và mình đánh cho nó dày lên rồi để mình có thể chuyển mượt mà từ tân nhạc sang cổ nhạc, đúng không chú? Tức là nhiều ngày xưa, ví dụ như mấy cái hạng đĩa Việt Nam á, thì cái trường phái mà tân cổ giao duyên là trường phái của Bắc Diễn Châu đó. Tức là ông lấy những cái bài ca tân nhạc, cái ông viết lời thành giọng cổ. Thì mới đầu cái thành phố buồn lắm thơ vương cơn gió chiều lành bước tấm hồn vậy đó, viết cái bài thành phố buồn cái vô giọng cổ. Thành phố buồn buồn tương chìm bước đường quanh co tông già sơ sát la gió lạnh miền xa về quyện ngóc nghiêng sầu. Ví dụ thì hát mấy cái tuồng mà cải lương tuồng Sở Dân Cứu Giá rồi đó, thì bác Diễn Châu nói Đức Phú viết cái bài tân nhạc cho Mỹ Dâu vô giọng cổ. Thì cậu viết đi. Bạch Long còn nhớ cái tuồng Sở Dân Cứu Giá có cái đoạn Thanh Tuấn ca bài nhạc để cho Thanh Chương Vệ vô giọng cổ. Tại vì có đó là Trăng Thu Dạ Khúc hoặc là Lý Sao gì, thì bác Diễn Châu nói Đức Phú viết bài tân nhạc, thì ông Thanh Tuấn hát với Thanh Chương Vệ. Đường Hàng Châu quá xa tăng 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 tăng, đưa tiếng nàng ngàn dặm thành thanh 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 thành thanh, đường thiên lý quang sang dăm ngàn bên cung than, ta đi ra ti ta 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 ti đi ra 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 ta đi ra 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 ta ra ra đi đi ra ra ra. Sương khuya rơi trời lạnh sang đông, gió lạnh vào tim, lòng ước mơ nhưng nào có ai mong cùng với ta. Sanh châu trần ta ra thì ra
ta ta vô giọng cò. Dạ hay quá. Tức là tuồng tàu nhưng mà Đức Phú phối tân nhạc cho diễn viên nó vô giọng cò. Tức là ông đã làm trước đó rồi. Thì mình hay nói về cái chuyện gọi là thoát trung này nọ đó, thì mình phải nói rõ một cái điều như thế này, đó là chúng ta, cái vị trí địa lý của chúng ta nó quá đặc biệt đi. Chúng ta trót sinh ra ở kế một cái gã khổng lồ về mặt văn hóa, nên là suốt một cái thời gian dài chúng ta làm sao mà chúng ta nói thoát là thoát liền được những cái ảnh hưởng về mặt văn hóa, âm nhạc này kia nọ, nó vẫn rất là nhiều. Nhưng mà ngày hôm nay chú Bạch Long tới đây, con thấy được một cái nỗ lực rất là lớn của cha ông mình để mình có một cái loại hình nghệ thuật mà mình biết rằng mình bị ảnh hưởng, nhưng mình lâu dần mình có cái của mình để mình biến nó thành của mình. Và khi mà mình hát tuồng của một quốc gia nào, mình lại dùng âm nhạc của quốc gia đó đồng thời kết hợp với âm nhạc của mình để tạo ra một cái tác phẩm mới. Thì đây là cái công rất là lớn của những cái người nhạc sĩ, và trong đó có nhạc sĩ Đức Phú là cậu của là người mà chú Bạch Long gọi bằng cậu, đúng không ạ? Dạ đúng. Thì hôm nay chúng ta nhớ về những người nhạc sĩ đó để chúng ta thấy rằng nghệ thuật của chúng ta đã lớn lên và có một cái bản sắc của riêng mình thông qua những người nghệ sĩ tiên phong. Rất là cảm ơn chú đã kể câu chuyện của gia đình mình ngày hôm nay. Thì phải nói là hôm nay để nói cho quý vị khán giả và các bạn trẻ nào mà yêu mến bộ môn nghệ thuật cải lương tuồng cổ thì nhớ, ví dụ như thường mà Bạch Long cúng tổ đó, cái Bạch Long cũng hay làm một cái bàn thờ riêng, nhắc học trò mình nhớ là hôm nay các con các cháu hát tuồng cổ, các cháu ca cái bài này, các cháu biết ai sáng tác bài này cho các cháu hát không. Thì Bạch Long hay làm là bàn thờ tổ, ngoài tập vị thánh tổ ra, cái làm một cái bàn thờ riêng là bác Mười Bửu là thầy của bà Bảy Hùng Há. Cái tên là bà Bảy Hùng Há. Rồi bắt đầu mới có ngũ hổ tướng của bên dòng họ là Khánh Hồng, Minh Tơ, Thành Tôn, Đức Phú, Thanh Tòng, để cho các học viên của đệ tử học Bạch Long á nhớ có những cái vị này nè, mới có cái sân khấu tuồng cổ ngày hôm nay. Các con diễn nè, các con hát nè, các con múa nè, các con vũ đạo, thì có nhớ phải nhớ mấy vị này. Bà Bảy Hùng Há cũng là bà tổ sáng lập ra bộ môn nghệ thuật cải lương tuồng cổ. Đối với Bạch Long xem bà Bảy như là bà tổ, tại không có bà này sao nó có cái loại hình này. Đồng ý là bà thọ giáo của ông kia, ông Trung Quốc, nhưng có cái này nó mới ra cái này nè. Giống như là bác Trần Nhân Khê đã từng nói, mình vay mượn người ta rồi bắt đầu mình Việt Nam hóa. Bằng chứng là cái kho tàng âm nhạc của cải lương mình nó có một số bài của Trung Quốc mà, như bài Ngũ Điểm Bài Tạ. Đến trường chúng cháu thành công, gắn lo học hành ta ti là ngày sau thành dưỡng diễn viên, mai sau đọc đa đi đẻ. Rồi của mình nè, một lòng dân lệnh bác triền, đã đà tỷ là cái bài Tạ. Rồi có bài Miên Hậu Hồi Cung, ta đi đi ta đi ra đi ra ta ra ti ta đi ta đi ta đi ra đi ra đi ra đi ra đi ra đi ta đi ra đi ta ta. Thì bác Trần Nhân Khê nói cái bài đó của Miên là của Campuchia. Tức là mình vay mượn của người ta thì mình Việt Nam hóa, nó của thành mình. Cũng giống như Kim Vân Kiều, đúng không ạ? Cái tác phẩm của Trung Quốc, nhưng mà Đại Thi Hào Nguyễn Du đã tạo ra một cái tác phẩm mới và mang một cái hồn cốt của Việt Nam với những ngôn từ Việt Nam rất là đẹp. Và hy vọng rằng sau cái tập podcast này thì các bạn trẻ sẽ quan tâm nhiều hơn đến loại hình nghệ thuật tuồng cổ, và chú Bạch Long vẫn đang miệt mài đào tạo ra những cái diễn viên mới, những cái giọng ca mới để hy vọng rằng duy trì được cái truyền thống gia đình đã 4 đời làm nghệ thuật của mình. Rất là cảm ơn chú và chúc chú luôn mạnh khỏe và giữ gìn truyền thống của gia đình. Cảm ơn chú. Trước khi chia tay thì Bạch Long xin nhắc là các bạn trẻ, mình là người Việt Nam thì mình phải là cải lương tuồng cổ, làm ơn bỏ chữ cải lương Hồ Quảng giùm tôi. Mình không phải là chi nhánh của ông Trung Quốc, mình là cải lương tuồng cổ Việt Nam. Đó cũng là lý do chúng ta có podcast Trăm Năm Sân Khấu này đó chú, để chúng ta luôn luôn nhớ về
một loại hình nghệ thuật của dân tộc, nhớ về lịch sử cha ông của chúng ta đã kiến tạo nên văn hóa của Việt Nam như thế nào. Cảm ơn quý vị đã theo dõi tập podcast này và hẹn gặp lại trong những tập podcast lần sau.